Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới
Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng. Bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đóng vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng. Bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đây những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Ngày hôm nay xã mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nết na, cô bác đều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ đã chính thức được làm sung. 1, 2, 3 vô vô 100% ta chúc mừng cô dâu mới, vô 100% ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. 1, 2, 3 vô, 3, 2, 1 vô. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống. Cao con heo quay đây là
chung hết bên đàn gái nhận lễ nhận lời, và trước khi nhận lễ nhận lời thì cũng kính tình quý vị để phần nghi lễ kế tiếp là thôi để chuyển quả vào rồi mình an tạc, rồi còn cái nghi lễ cái qua Mỹ cô dâu và cái tiền không dụng này để sau cùng. Đó, nó có tấm tấm gốc rồi, bây giờ chú Sáu mày cô ấy bây giờ nghĩa là tiền vô ngõ sao ra đây cô dâu ra đi cúi đầu chào rồi tiến tới cô dâu tiến tới chào hoa chú đệ chào hoa hai đứa nhìn đây đây. Đây đây, nhìn thẳng cái đây đi. Quá đẹp, được chưa? Rồi, ông cứ nói đi. Được, còn các phần bây giờ bắt đầu cái qua Mỹ, phần qua Mỹ cô dâu từ bố mẹ của bên đàn trai đó. Từ theo qua Mỹ, đâu bông á, gọi là đâu bông. Về cho con dâu đặt mà mẹ chồng nàng dâu nó liền tiếng nhau, nghĩa là thân yêu hay vui vẻ lên đi nghĩa không rồi sao là đâu đâu chào từ trường đi sao không phải đeo chứ kia phụ cái mã nàng dâu mẹ chồng đeo là phải hơn bởi vì nàng dâu hết thích thương yêu lẫn nhau đầy da đầu chợ mà kém. Đám cưới mình hôm nay em vui nhất, bao nhiêu ngày mong ước với ngóng trông, bạn bè đông ta làm lễ tình hồng, cùng anh duyên vợ chồng chúng ta thuộc về nhau. Đám cưới mình đêm nay em sinh nhật, hai bên họ ba má cũng vui lòng vuốt chuồng dâu, ông già vẫy tay mừng, kìa em sao thẹn thùng, pháo vui nổ đùng đùng. Anh sẽ đưa em cùng về căn nhà xinh xinh, xin thăm hai đứa mình, dìu nhau trong cuộc sống. Ta sẽ đưa nhau cùng vào khung trời mênh mông, say đắm trong giấc mộng đầm ấm nghĩa vợ chồng. Đám cưới mình bạn gần bạn xa đến, rất chân tình ai cũng
chúc trăm năm. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Đám cưới mình hôm nay em vui nhất, bao nhiêu ngày mong ước với ngóng trông. Bạn bè đông ta làm lễ tình hồng, cùng anh duyên vợ chồng chúng ta thuộc về nhau. Đám cưới mình đêm nay em sinh nhật, hai bên họ ba má cũng vui lắm. Vuốt chùm râu ông già vẫy tay mừng, kìa em sao thẹn thùng pháo vui nổ đùng đùng. Anh sẽ đưa em cùng về căn nhà xinh xinh, dính thăm hai đứa mình dìu nhau trong cuộc sống. Ta sẽ đưa nhau cùng vào khung trời mênh mông, say đắm trong giấc mộng đầm ấm nghĩa vợ chồng. Đám cưới mình bạn gần bạn xa đến, rất chân tình ai cũng chúc trăm năm. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Nhạc dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa. Nhạc dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa. Thank you.
bao ngày một người yêu em và thương em, chờ anh em đã chờ lâu lắm, biết không người em chờ là người cho em ngày bình yên. Ngày mai em là cô dâu mới, ngày mai em mặc chiếc áo dài theo chồng, ngày mai em cười thật hạnh phúc, ngày mai em được ở bên người mà em yêu. Ôi em thương anh, em yêu anh yêu vô bờ. Ôi em mong anh, em nhớ anh đến từng giây. Vườn quê cuộc đời trong trắng, dầm mưa dài nắng mà em biết yêu trắng đẹp ngày giao. Em biết mặt anh một chiều bên thềm, giọng hò em đẹp và đôi mắt em long lanh sâu rèm. Ai hát ngoài ao chừng ngồi giặt áo, giọng hò em quá mà anh ngỡ ai rót mật vào lòng.
sau. Mặt trời trên đầu ruộng vườn lên màu vì em ước mong đầy đó chung lòng. Gió sao áo bèo em thương anh không kể là giàu nghèo, miền giang tinh đằng sân kêu, núi cao em cũng trèo, sông sâu em cũng lội, bàn đeo thà. Mưa lấy hoa cà xa em quá mặn mà, và thương bao giọt mồ hôi đẹp má mặn mồ hôi. Dăm miếng trầu cây một buông cau trắng, một buông cau trắng mà duyên đôi ta nên vợ thành chồng. Một túp lều tranh, một vầng trăng tròn mà tha thiết yêu cho hết thơ lòng. Cho đến ngày mai dù mưa hay nắng, lòng ta vẫn thắng mà đôi chúng ta xây dựng đời này. Ta có bàn tay một tình yêu này, một đời sum vầy thì đâu có chi lắm biến và trời. Gió sao áo bèo em thương anh không kể là giàu nghèo, miền giang tinh đằng sân kêu, bàn đeo em cùng qua. Gió lay cành đa anh thương em thật thà. Mưa lay hoa cà xa em quá mặn mà, và thương bao giọt mồ hôi đẹp má mặn mồ hôi. Dăm miếng trầu cây một buông cau trắng, một buông cau trắng mà duyên đôi ta nên vợ thành chồng. Một túp lều tranh, một vầng trăng tròn, một vầng trăng tròn mà tha thiết yêu cho hết thơ lòng. Cho đến ngày mai dù mưa hay nắng, lòng ta vẫn thắng mà đôi chúng ta xây dựng đời này. Bàn tay một tình yêu này, một đời sum vầy thì đâu có chi lấp biển và trời. Ta có bàn tay một tình yêu này, một đời sum vầy thì đâu có chi lấp biển và trời. Ông tơ bà nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu thương. Ngày thành hôn
mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười chia sẻ nụ cười. Mừng ngày thành hôn, có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười chia sẻ nụ cười. Ông tơ bà nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Câu chầu quà cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu thương. Ngày thành hôn, có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười chia sẻ nụ cười. Mừng ngày thành hôn, có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười chia sẻ. Cần gì đâu phải ngơ ngàng.
ta trên trần gian. Thật tuyệt vời niềm tin và sức sống, không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình. Không sao đi tìm tìm cho ai ra bằng anh, trong muôn đêm trong vàn ngày đóng xa tay nào ai. Thì là sẽ chào thua nói gì đâu vô đừng mong, anh hiếm hôi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đi number one, không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Chuôn khổ lụy trần gian anh gom vào mây, bao gian chuôn đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay bút thần ảnh thu hoa tranh, đem sức cháy xây đền đài gom vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chờ. Cần gì đâu phải ngờ ngàng, đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian. Thật tuyệt vời niềm tin và sức sống, không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình. Không sao đi tìm tìm cho ai ra bằng anh, trong muôn đêm trong vàn ngày đóng xa tay nào ai. Thì là sẽ chào thua nói gì đâu vô đừng mong, anh hiếm hôi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đi number one, không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy. Vâng,
Kính thưa quý vị, yêu và được yêu đó là niềm hạnh phúc lớn lao trong suốt cuộc đời mỗi con người, là món quà quý giá mà tạo hóa đã ban tặng cho chúng ta. Và trải qua thời gian quen biết và tìm hiểu, cô dâu Quỳnh Dung và chú rể Thái Sơn cũng đã chính thức nhận ra được rằng chính mình là một nửa của cuộc đời nhau. Và rồi buổi lễ phú quý ngày hôm nay chính là một minh chứng tuyệt vời cho tình yêu đó. Và không để cho quý vị chúng ta chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ mời tất cả quý vị cùng hướng mắt về phía cổng hoa, cùng dành một tràng pháo tay thật lớn thật nồng nhiệt, cùng chờ đón sự hiện diện của cô dâu Quỳnh Dung và chú rể Thái Sơn. Trên sân khấu của chúng tôi lúc này đây, đó chính là đôi trai tài gái sắc, cô dâu Quỳnh Dung và chú rể Thái Sơn. Và giờ đây, đôi nhân xin phép được nghi mình kính chào toàn thể quý vị quan khách, thay cho lời cảm ơn chân thành nhất. Và kính thưa quý vị, trong ngày vui, ngày hạnh phúc hôm nay, chúng tôi xin được trân trọng kính mời sự đại diện cũng như sự hiện diện đến từ gia đình họ nhà gái và họ nhà trai. Về phía chủ hôn họ nhà gái, trân trọng kính mời mẹ của cô dâu, bà Dương Thủy Tiết và cậu Dương Văn Thanh. Về phía đại diện họ nhà trai, trân trọng giới thiệu và kính mời bố của chú rể, ông Vũ Hùng Dũng và mẹ Hà Thị Kim Loan. Và giờ đây xin được phép mời đại diện hai bên gia đình cùng tiến lên sân khấu. Mời tất cả quý vị dành tặng một tràng pháo tay thật lớn cùng chào đón đại diện hai. Ngày hôm nay là ngày 27 tháng 10 năm 2018. Nhân ngày đẹp trời, ngày lành tháng tốt, đại diện họ nhà gái và họ nhà trai ngày hôm nay quyết định tổ chức buổi lễ phú quý cho cô dâu Quỳnh Dung và chú rể Thái Sơn. Và giờ đây, Quốc Anh xin được phép thay lời cho hai bên gia đình, xin được gửi đến toàn thể quý vị một lời cảm ơn chân thành nhất. Cảm ơn tất cả quý vị đã không quản ngại đường xa xa xôi đến đây chung vui và chúc phúc cho cô dâu và chú rể. Và muốn chúc tất cả quý vị ngày hôm nay chúng ta sẽ có một bữa tiệc thật ngon miệng và tràn đầy hạnh phúc. Phố xa ngắm chan hoa trên hàng cây xanh lá, và rồi mây bay bay gió lung lay, mắt em cười ôi chào xinh quá. Bên em con đường hát ca, và trái tim này cũng là đang ca hát. Trộm nhìn em ngây thơ, đời bỗng như mơ, giấc mơ này ta cùng nhau sánh đôi. Người yêu bé bằng ơi, nắm tay anh đi tận cuối trời. Bầy chim sẽ hoặc ca, nắng lên tình mình càng thiết tha. Em quay sang cười với anh, nói câu gì nhưng mà anh không nghe thấy. Lòng này đang tây tây tí trên mây, má em hồng, môi em thơm ngát. Cao cao khung trời rất cao, chính lúc này hay là hôn cô ấy. Bầu trời cao cao cao, anh thấy lao đao, gió đưa tình bay về nơi chốn nào. Thank you.
ngắm chan hoa trên hàng cây xanh lá, và dù mây bay bay gió lung lay mắt em cười ôi chào xinh quá, bên em con đường hát ca mà trái tim này cũng là lá đang ca hát, trộm nhìn em ngây thơ đời bỗng như mơ, giấc mơ này ta cùng nhau sánh đôi. Người yêu bé bóng ơi, nắm tay anh đi tận cuối trời, bầy chim sẽ hòa ca, nắng lên tình mình càng thiết tha. Em quay sang cười với anh, nói câu gì nhưng mà anh không nghe thấy. Lòng này đang tây tây tít trên mây, má em hồng mùi em thơm ngát hoang hoang. Cao cao khung trời rất cao, chính lúc này hay là hôn cô ấy. Bầu trời cao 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 anh thấy lao đao, gió đưa tình bay về nơi chốn nào. Vị ngọt ngào từ những trái tim đang yêu nhau, anh và em bước đi cùng hạnh phúc. Anh sẽ trong tình yêu em như mây đùa với gió kia ngất ngây khi chúng ta thuộc về nhau. Chân trời.
trời. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường. Nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ. Một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời. Thầm mong suốt đời.
trẻ thiệt là hiền. Ông trời đã định ngày lành tháng tốt, kết dây tơ hồng duyên thắm bền lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như Tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là cau trầu lợn quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhà vui hòa tiếng hát ca kiều hoa rước dâu về nhà. Đẹp duyên đẹp mãi mãi sao, trăm năm đầu bạc vẫn còn bên nhau. Đám cưới nhà ai vui sao vui quá, đã đến rồi ước nguyện cả cuộc đời. Hữu duyên thắm tình về chung mái ấm, nên vợ nên chồng hạnh phúc trăm là hiền. Ông trời đã định ngày lành tháng tốt, kết dây tơ hồng duyên thắm bền lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như Tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là cau trầu lợn quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc vui hòa tiếng hát ca kiều hoa rước dâu về nhà. Đẹp duyên đẹp mãi mãi sao, trăm năm đầu bạc vẫn còn bên nhau. Đám cưới nhà ai sao vui quá, đã đến rồi ước nguyện cả cuộc đời. Hữu duyên thắm tình về chung mái ấm, nên vợ nên chồng hạnh phúc trăm năm. Ông trời đã định ngày lành tháng tốt, bên nhau suốt đời hạnh phúc. Mẹ nói với anh mẹ rất thương em, thương vì nết na nhu mì ngoan hiền. Ý mẹ thầm mong em là giàu, xin em một câu hẹn ước cậy người qua mối mai trầu cao. Tình dấu muôn trao lòng phân lo âu, em nào dám đâu ao mặc quá đâu. Nếu chàng thương em xin lại thư, ba em mẹ em đồng ý phần làm con cô đầu xin phương.
trắng tay ngày tháng thơ sinh. Xin em vững lòng dù nghèo mà thương nhau, trọn đời mình nên duyên ước mơ nào hơn. Mình ước mong sao mình sẽ nên duyên, hai họ mến yêu ba mẹ thương tình, mái nghèo từ đây vui đẹp đôi, tương lai cùng nhau tìm tới đường chân anh có mình em thôi. Anh ơi em biết rằng nhà em khó nghèo, còn anh trắng tay ngày tháng thơ sinh. Xin em vững lòng dù nghèo mà thương nhau, trọn đời mình nên duyên ước mơ nào hơn. Mình ước mong sao mình sẽ nên duyên, hai họ mến yêu ba mẹ thương tình, mái nghèo từ đây vui đẹp đôi, tương lai cùng nhau tìm tới đường trần anh có mình em thôi. Mái nghèo từ đây vui đẹp đôi, tương lai cùng nhau tìm tới đường chân anh có mình em thôi. Còn bây giờ cái vấn đề trước hết á là mấy cậu bên nậu lên đằng gái là không có giả phất bên nậu ngoài, giờ mấy cậu mấy gì đó gì á, ai có cái món quà gì mà lưu liếm á cho cháu nó mấy dùng vét ra để từ đạo trợ. Bước ra một tí đi, cô dâu bước ra một tí. Cúi đầu chào quý khách. Chào ra đây. Rồi tiến tới đây chào hoa. Từ từ chứ gái. Rồi,
vậy đi. Còn cái phần thời gian thì nó có giới hạn. Thôi bây giờ cái vấn đề cái lễ này là cái vấn đề gọi là công cô. Hồi xưa là lễ công cô là quan trọng nhất. Nhưng bây giờ tăng sao hấp bản xã hội thì nó giảm đi rồi. Thì bây giờ, thôi bây giờ cái đây giờ có bọc tới cái là cậu ba ở tỉnh Phan Thiết ghi nhớ hồi xưa gọi là gia tài của mẹ để lại đó. Cái này chút sang chút đánh là vui mà cháu rể ngó qua cho nó vui vẻ mày. Mèo mèo hôn mèo một cái. Cái gì đều chuẩn bị. Dì Tư, dì Tư dì Năm có không? Nó nghe cháu tôi là nó bất hạnh đó, về nè. Cha mẹ còn thơ ấu mà mẹ nó nuôi dạy quẩn tục nguyện ở vậy nuôi con lớn chứ con có tái gia. Gia đình tôi rồi như thế giữ cái tiền thấp. Thì bây giờ về trên đó chú bác cô dì nậu ngoại anh chị em phải thương dạy giúp đỡ cho cháu nó. Bởi vì nó thiếu tình thương của người cha. Cái cơm nhất là bà ngoại với ông ngoại. Là chị Út nó bây giờ mắc bệnh. Cậu ba nó thấy chị Út nó đó. Thôi bây giờ mời cậu là ngồi uống trà đi. Rồi giờ có mời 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 à. Con mời các gì các bác các cô đứng bên cạnh đi cho con xin tấm mình chút. Rồi đứng với cháu lại đi cho con xin tấm mình. Rồi đứng đây đứng được rồi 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 rồi. Sao cần giá nổi đó là chậm. Được rồi. Được rồi rồi đứng vậy đi được rồi cho con xin tấm mình nha. Rồi nào quay các cô gì nữa. Bao giờ sẵn đây để chụp hình thấy bên đợt gái xưa gọi là cái Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trở lại bên đàn trai luôn. Để cho giờ vợ đẻ kiếp đến rồi bên đàn trai thì có lại rút dâu không bây giờ để coi đàn gái nhận. Chị nhận tay, nhìn nhận tay cháu, cầm tay cháu. Rồi nói mình thôi chứ mình đi cái đó là gần mà. Chúng mình đã tính sao chưa?
Việt Nam.
dường như mắt cô dâu lệ rưng, chắc quá vui khi đặt chân vô nhà đàn trai. Nhiều cô gái thầm ước mơ như được nàng dâu. Ô kìa cây đã một bài sơn ca véo von chào ngày vui. Kìa bên nhà trai ly rượu hồng vui quá vui. Mùa xuân hợp hôn bằng tình cho lứa đôi. Ra mà xem bên nhà người.
bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tiên, một con đường trắng trinh, nguyên một căn nhà bé xinh xinh, một khu vườn tình. Em là dâu ngày cưới, còn anh là chú rể mới. Em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mười hương, còn anh là trăng là bướm. Anh đi nơi đâu, anh đi nơi đâu là em ở đó. Nơi nào yên mình tới và nơi nào thơ mộng nhất. Anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em lại. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc. Em đi theo anh, em theo anh về làm dâu nhà anh. Em theo anh về cùng đi trên khắp quê hương, xem quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy quê đang rộng lớn thênh thang, dọc ngang một cõi mênh mông cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng chung như kiếp sân ga, sinh ra trong đời làm thân đưa khách đi xa. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa, tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Cưới nhau hơn, về đây mình sống vui hơn, về đây mình có nhau hơn, chẳng bao giờ buồn. Không ai thương mình bằng tim hai đứa đâu anh, không ai cho bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tiên, một con đường trắng trinh, nguyên một căn nhà bé xinh xinh, một khu vườn tình. Anh là chú rể mới, em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mười hương, còn anh là trăng là bướm. Anh đi nơi đâu, anh đi nơi đâu là em ở đó. Nơi nào yên mình tới và nơi nào thơ mộng nhất. Anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em lại. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc. Em đi theo anh, em theo anh về làm dâu nhà anh. Em theo anh về cùng đi trên khắp quê hương, xem quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn thênh thang, dọc ngang một cõi mênh mông cùng trên mọi làng. Tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa, tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa, tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa, tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa, tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Tôi trai gái vui trong lòng, cất
mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường, quê tôi trai gái vui trong lòng. Cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân, bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu, vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Dựng nên
con người sống hình ảnh Ngài. Ban cho có đôi, Ngài ban cho có đôi, như chim kia liền cánh và như cây kia liền. Cho người gặp nhau, thương nhau, hiến trao cuộc đời, tung cánh bay tuyệt vời từ nay đến ngàn sau, chung kết châu cao trong vôi nồng là duyên xóm thắm, xe tơ hồng thành dây chứng môi nối câu vuông tròn. Giáo vàng núi đồi yêu thương lứa đôi, tình yêu thương lứa đôi, yêu thương nơi trần thế là gương soi yêu thương của trời. Ngài cho người gặp nhau, thương nhau, hiến trao cuộc đời, cánh bay tuyệt vời từ nay đến ngàn sau, chung kết châu cao trong vôi nồng là duyên son thắm, xe tơ hồng thành dây chung môi nối câu vuông tròn.
xuống muôn ơn cho tình. Thank you.
Và lời mà
chúng con cần phải mở
Con đến đây được kết hợp với nhau, các con có bị nhận
Khi chọn đời sống hôn nhân đã có sẵn sàng yêu thương và tôn trọng nhau trong suốt đời không? Không có. Các con có sẵn sàng yêu thương và đón nhận con cái Chúa Giê-xu và thể hiện chúng ta được Chúa Kitô hòa thuận không? Không có. Vậy thì các con đã quyết định hiến tập một giáo ước hôn nhân thánh thiện, các con hãy nắm lấy tay nhau và đến sự ước nguyện của các con trước mặt Thiên Chúa và Đức Chúa Trời. Anh là Chúa Giê-xu hôn nhân em Maria. Thank you.
chúng con đại diện Chúa Thiên Phương tất cả chúng con cho chúng con được đồng hưởng sự sống đời đời. Ô với Đức Chúa Trời Maria, mẹ Thiên Chúa, Thánh Chúa Xe Tạng trong năm Đức Trinh Nữ, các thánh công đồ và toàn thể các thánh đã sống đẹp lòng Chúa vào mọi thời đại và mọi thời gian đại, chúng con được cao đời và tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa.
ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, được tham dự bàn tiệc của Chúa, chúng con đã xin Chúa cho những người đã kết hợp với nhau bằng tình tình hôn môi luôn biết gắn bó với Chúa và lao truyền tình Chúa cho mọi người. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Chúa ở cùng anh chị em. Xin Thiên Chúa là Cha hằng hữu nhìn giữ cho con hòa đồng yêu thương nhau để tình thân của Đức Kitô ở cùng các con và mãi mãi lưu lại trong nhà các con. Xin cho các con được hưởng phúc lành nơi con trai, được bạn bè nâng đỡ và thật sự hòa hợp với mọi người. Xin cho các con nên nhân chứng tình yêu của Thiên Chúa nơi thế gian để những người đau khổ đói nghèo nhìn thấy các con nhân hồ ngày tiến sẽ đi đơn và đón tiếp các con vào lâu đài vinh vương của Chúa. Thánh lễ đã xong, chúng anh chị em đi bình an. Tâm bước theo mẹ sống trong tình yêu.